Những cái thao tác pha chế hoàn toàn không thú vị một chút nào cả. Trong cuốn The War Art of Coffee của James Hoffman thì bác ấy có nhận xét là French press chính là dụng cụ bị đánh giá quá thấp, trong khi ai cũng nên có ở nhà, bởi vì nó rẻ, đơn giản và cực kỳ dễ để lặp đi lặp lại một công thức. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn về French press, những công dụng của thiết kế và vì sao French press nên có trong góc bếp hay là góc pha chế của mỗi người, đặc biệt là những người mới đến với cà phê đặc sản. Giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Trước khi bắt đầu thì hãy để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo lên để đón chờ những cái video sắp tới của Espresso Maker các bạn nhé. Được tạo ra vào năm 1852 bởi hai nhà phát minh người Pháp là Mayer và Delforge. Nhưng vòng đời của một sáng chế không phải là lúc nào cũng trơn tru, khi mà mãi cho đến năm 1929 nhà sáng chế người Ý là Attilio Calimani với bằng sáng chế được cấp tại Mỹ cùng với cả một vài những cái cải tiến nhất định mới khiến cho French press trở nên thực sự phổ biến ở khắp châu Âu. Và nhìn qua thôi chúng ta cũng có thể cảm thấy rằng cái bình French press này có cảm giác nó quá thân thiện để có thể trở thành một cái dụng cụ pha cà phê thú vị và thu hút. Nó giống như một món đồ gia dụng để ở trong nhà để pha cà phê hay là pha chế những cái thức uống hơn là một cái dụng cụ pha chế đặc chủng như là V60 hay là siphon. Vì vậy cái sự thú vị đến từ nó cũng là hạn chế. Đó cũng là một trong những lý do vì sao mà trong sự nở rộ của làn sóng cà phê thứ ba thì chúng ta ít bắt gặp hình ảnh của French press. Nhưng thực tế không có nghĩa là French press bị lãng quên. Cái dụng cụ này nó vẫn quá hữu dụng để có thể bị lãng quên trong cái đời sống hàng ngày của chúng ta. Đầu tiên khi nói về công dụng chính của chiếc bình này là pha cà phê thì với phương thức ngâm ủ được áp dụng trong quá trình chiết xuất thì chúng ta sẽ có một bình cà phê thiên về vị hơn là hương. Body sẽ tốt hơn, cảm giác trong khoang miệng sẽ dày và nhiều texture hơn so với cả những cái phương pháp drip như là V60. Còn về hương thì chúng ta phải chấp nhận một điều rằng với cả cái thời gian chiết xuất lâu rơi vào khoảng tầm 5 cho đến 10 phút để pha một bình French press thì cái thời gian đấy nước nó đã bị nguội đi rất là nhiều rồi. Thì sau khi mà cái bình cà phê hoàn thành thì chúng ta sẽ không còn ngửi thấy nhiều cái mùi hương hấp dẫn từ cái bình cà phê được pha ra nữa. Và một quy trình cơ bản để chúng ta pha cà phê với French press sẽ là chúng ta châm cà phê vào đây, sau đấy châm nước vào, chờ khoảng từ 5-7 cho đến 10 phút, sau đó nhấn piston xuống để cho cái piston này ép hết phần bã cà phê ở dưới và rót ra ly cà phê thành quả cuối cùng. Về cơ bản thì nó là như thế. Câu hỏi đặt ra là cùng sử dụng phương thức ngâm ủ giống nhau nhưng vì sao với Aeropress chúng ta chỉ mất khoảng 2 đến 3 phút trong bình cà phê, còn với French press chúng ta sẽ phải mất khoảng 5 cho đến 10 phút? Thì câu trả lời là Aeropress không phụ thuộc hoàn toàn vào cái phương thức ngâm ủ để chiết xuất cà phê. Với cả cái piston theo kèm thì cái việc mà chúng ta ấn xuống như này áp dụng áp suất và nó sẽ rút ngắn lại thời gian chiết xuất. Còn với cả French press thì chúng ta sẽ hoàn toàn không có cái gì khác ngoài ngâm ủ, vì vậy chúng ta sẽ mất nhiều thời gian hơn để nước và cà phê có thời gian thẩm thấu, qua đó khai thác tối đa những cái hương vị có thể đem lại từ hạt cà phê. Và một cái vấn đề rất lớn luôn luôn đi kèm với French press chính là cái lưới lọc này. Khi mà cà phê được tách biệt bằng cái lưới lọc này thì thực tế nó không thể nào ngăn chặn hoàn toàn những cái bụi rất mịn của hạt cà phê, cũng như là cho phép tất cả những cái phần dầu của hạt cà phê có thể lọt được qua. Thì đối với cả tất cả những ai tích cực sẽ nhận xét rằng cái ly cà phê pha ra từ French press sẽ có body rất là dày, sẽ có những cái độ sệt sệt rất là thú vị trong miệng, cũng như là có một cái texture rất là đặc trưng. Còn đối với cả những ai khó tính thì uống một cái ly cà phê từ French press nó sẽ có cảm giác rất là lạo xạo trong miệng, mình nghĩ là sẽ khá là khó chịu. Và vì vậy ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với một công thức pha French press làm sao để tối ưu được cho cái vấn đề mất nhiệt nó gặp ít nhất có thể, cũng như là cái việc những cái hạt mịn trong cái bình cà phê được pha ra nó ít nhất, và một vài những công dụng thú vị khác từ French press thì sao. Bắt đầu thôi. Và ok, thế là chúng ta đã hoàn thành một bình cà phê với French press. Với công thức này thì khi mà uống luôn thì chúng ta sẽ có một cái ly cà phê rất là đậm, rất là dày miệng, và về cơ bản thì mình thấy nó ngon và cân bằng cùng với cả độ ngọt rất là cao. Khác so với cả siphon, nếu mà bạn chưa xem video siphon thì hãy ấn vào đây. Mình đã làm sẵn một cái video về siphon, cũng là một cái dụng cụ ngâm ủ. Nhưng mà cái cơ chế về nhiệt độ của siphon này lại khác rất là nhiều. Khi mà nhiệt độ của siphon nó luôn luôn được duy trì ở cái mức khoảng tầm 85 đến 90 độ C
thì với French press nhiệt độ sẽ có duy trì là hạ liên tục trong cái quá trình pha chế. Qua đấy mình cảm thấy là một cái ly cà phê pha ra từ French press nó có một cái độ chua tốt hơn. Qua đó thì đâu đấy mình cảm thấy thích hơn cái hương vị của French press. Với cả cái công thức mình vừa đưa ra thì sẽ có hai cái vấn đề được giải quyết. Thứ nhất là về nhiệt độ, như bạn có thể thấy ở đây ly cà phê của mình vẫn rất nóng sau cái quá trình pha. Vấn đề ở đấy là khi mà bạn ủ cà phê với một lượng nhất định, rót thêm và chỉ ủ thêm khoảng 2 đến 3 phút nữa thôi thì cái vấn đề nhiệt độ bị giảm đi nó sẽ được hạn chế. Cái vấn đề tiếp theo là cái vấn đề về cặn cà phê, thì đây là một ly cà phê mình cảm thấy uống không bị quá cặn, nhưng mà thực tế thì nó vẫn có rất nhiều cặn ở trong cái bình cà phê này. Nhìn này, nó khá là đục. Vì vậy nếu mà bạn là một người mà cảm giác không thể nào mà uống nổi những cái thứ thức uống mà nó cứ lặn cặn, nó vẫn lạo xạo trong miệng ấy, thì nên bỏ qua cái ý nghĩ là sẽ sở hữu một chiếc French press. Vì dù có làm thế nào thì cái ly cà phê của chúng ta khi mà pha xong bằng French press nó vẫn sẽ bị cặn. Còn nếu mà chúng ta chấp nhận được nó thì French press vẫn là một cái dụng cụ mình cảm thấy cực kỳ tin cậy, cực kỳ uy tín để cho ra một cái ly cà phê với cả cái phong cách nó mủ như này. Nó khai thác cảm giác là rất là tới cái hương vị của hạt cà phê, ngọt có, dày dặn có, đậm đà có một chút bị chua nhẹ, và mình cảm thấy đây là một phương pháp pha chế đơn giản, nhẹ nhàng. Tất nhiên là với cả những cái thao tác pha chế hoàn toàn không thú vị một chút nào cả. Và nếu bạn không chỉ yêu thích cà phê đen thì French press còn là một cái dụng cụ đánh sữa hoàn hảo. Ly ice latte cực kỳ đơn giản và ngon hoàn hảo. Wow, còn sữa. Tuy chưa chắc đã được ngon bằng ngoài quán đâu, nhưng mà mình nghĩ với French press thì chúng ta có một cách thức không thể đơn giản hơn để có một ly cà phê buổi sáng có caffeine, có calo và có năng lượng để chúng ta bắt đầu một ngày mới. Và mình nghĩ là ok, nó không tệ. Loại cà phê mà nó được pha ra khá là ngon. Thực ra thì ngon hay không ấy phụ thuộc chính vào cái hạt cà phê của các bạn. Còn cái bình French press này nó pha ra cà phê là ngon, và cái khả năng đánh sữa của nó cũng khá là ổn. Ngoài ra thì cái tính ứng dụng của French press nó còn được ứng dụng rất nhiều trong cái việc mà chúng ta pha chế những cái thức uống hàng ngày như là trà này, hay là thậm chí là chúng ta có thể ủ cold brew bằng cái bình French press này một cách rất là đơn giản. Và ok, đến đây thì bạn thấy đúng rồi chứ, có nghĩa là French press nó sẽ không giống như những cái dụng cụ mà chúng ta đã từng tiếp xúc trên espresso maker. Nó sẽ giống với cả một cái dụng cụ gia dụng pha chế tại nhà hơn là những cái dụng cụ pha chế thuật đặc chủng kia. Thì những cái dụng cụ pha chế chuyên dụng nó sẽ đem đến những cái cảm xúc thú vị hơn, nó sẽ đem đến cái kiểu hương vị nó mang tính đặc trưng cao hơn. Nhưng với French press thì nó là một lựa chọn không thể hoàn hảo hơn để bạn bắt đầu hành trình tự pha chế cà phê với một cái gói cà phê từ một nhà rang thủ công nào đó. Ở đây mình đang nói đến việc là bạn chỉ cần bỏ ra khoảng tầm 2 triệu đồng, trong đấy khoảng tầm 1,5 triệu cho một chiếc cối Thermo C3 chẳng hạn. Một cái bình French press dao động khoảng tầm 100 mấy đến 200 và một gói cà phê. Sau đó mỗi tháng bạn chỉ cần bỏ ra khoảng tầm vài trăm nghìn để mua cà phê và duy trì cái việc uống cà phê tươi mỗi ngày. Thì câu chuyện là việc bạn tự mua, tự xay, tự uống cà phê ở nhà nó diễn ra vô cùng thoải mái, vô cùng chất lượng, cũng như là cái quá trình pha chế của các bạn vẫn có thể nâng cấp được với cả những cái kỹ năng pha chế nhất định. Còn nếu mà bạn muốn những cái trải nghiệm nhiều hơn, bạn muốn cảm xúc hơn với quá trình pha chế của mình thì khi đấy cuộc chơi cà phê mới thực sự tốn tiền. Còn nếu mà không muốn bỏ ra khoảng 2 triệu thì bạn cũng có thể bỏ ra khoảng tầm 3 triệu mốt cho một cái bình French press như thế này của Fellow. Ngoài cái giá 3 triệu ra thì một cái bình pha cà phê như thế này nó là hoàn hảo cho những cuộc đón tiếp. Làm sao các bạn có thể tìm được một dụng cụ pha cà phê nào có thể pha được khoảng 1 lít cà phê dành cho khoảng 6 đến 7 người uống? Thì đây là câu trả lời. Và mình chưa nghĩ ra một cái giải pháp nào thực tế và tiết kiệm hơn. Và cuối cùng là trong những cái trào lưu mà chúng ta trang trí những cái góc bếp theo phong cách hiện đại hay là theo bất kể một phong cách nào đấy, thì một sự có mắt của một cái loại bình French press đẹp như chiếc bình Clara này hay là một cái loại bình nào đấy, mình thấy rất nhiều loại trên mạng, thì nó cũng góp phần làm cho cái góc bếp của chúng ta nghệ thuật hơn, đẹp hơn, cùng với những cái chức năng mà mình cảm thấy là cực kỳ tuyệt vời của French press. Gần như nó có thể pha cho bạn bất kể một cái loại cà phê nào, trà, cà phê hay là cappuccino, latte một cách khá là nhanh, khá là đơn giản, cũng như là không tốn quá nhiều những cái sức lực của chúng ta như là chúng ta phải pha một ly espresso thủ công chẳng hạn, hay là một cái bình pour over. Vậy bạn nghĩ sao về French press? Mình thì mình cực kỳ yêu thích cái dụng cụ này với phong cách của một cái đồ gia dụng có thể pha được cà phê. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần comment nhé. Và đừng quên ấn like và subscribe cho kênh YouTube Espresso Maker.
Ok, và trước khi kết thúc video thì mình sẽ giveaway cái bình Frame Press này cho các bạn. Vì thực tế là mình đã không có nhu cầu sử dụng nó sau khi cái quá trình mà trải nghiệm để review xong. Và mình nghĩ là việc chúng ta sẽ chia sẻ những cái dụng cụ pha chế với nhau để có thêm những cái trải nghiệm mới, cho dù nó không đáng là bao nhiêu, nó sẽ có ý nghĩa rất nhiều trong cái quá trình mà chúng ta cùng nhau trải nghiệm cà phê. Thể lệ là như này, bạn sẽ comment một con số từ 1 cho đến 100 và mình sẽ quay số may mắn, sau đó up kết quả lên kênh YouTube Espresso Maker. Tất nhiên rồi, không phải cái này mà là cái này. Hey yo, what the fuck? Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.